Thiên Kim độc quyền cho Thất Thất uống thuốc không sạch sẽ, đưa Thất Thất lên giường của cha nuôi và con nuôi. Khi tỉnh dậy, Thất Thất chẳng hề hoảng loạn, chỉ vì trước mặt là anh chàng Lục Dã, một người đàn ông chất lượng đỉnh cao. Ngủ cùng anh ấy mãi cũng không đủ. Thất Thất nhanh chóng mặc quần áo, rồi đi mở cửa sổ phía sau. Cậu làm gì thế? Không lẽ đợi người ta đến bắt tay trận? Bắt tay trận sao nổi? Thất Thất vừa nhảy ra khỏi cửa sổ, cửa phòng Lục Dã đã bị đập tung. Bố mẹ ơi, đừng trách Thất Thất. Cậu ấy chỉ nhất thời hồ đồ. Thất Minh Nguyệt đối diện với Lục Dã ăn mặc chỉnh tề, giọng nói chợt im bặt. Phía sau anh còn có vợ chồng Thất Kiến Quốc. Mấy người chặn kín cửa ra vào. Mọi người định làm gì? Anh Dã, tôi rõ ràng thấy Thất Thất vào phòng anh, còn chưa thấy ra ngoài. Anh không giấu cậu ấy đâu chứ? Nói xong chẳng đợi Lục Dã trả lời, họ lục tung cả phòng để kiểm tra. Nhưng trong phòng chẳng có bóng dáng Thất Thất. Sao cậu chắc chắn Thất Thất ở phòng tôi? Chắc là tôi nhìn nhầm rồi. Tôi chỉ lo lắng cho hai người thôi mà. Mọi người tìm tôi à? Lúc này Thất Thất từ ngoài bước vào, ánh mắt lộ vẻ lười biếng, như vừa ngủ dậy vậy. Thất Thất, sao cậu ở phòng mình? Không ở phòng mình thì tôi ở đâu? Tôi về không thấy cậu đâu. Lo cậu gặp chuyện gì? Ở nhà mình thì gặp chuyện gì được? Sao lại thế này? Rõ ràng phải bắt hai người họ tại trận. Rồi dù Thất Thất có khóc lóc thế nào, Lục Dã tự thú cũng không chịu cưới cô ấy. Cuối cùng Lục Dã bị kết án chung thân, Thất Thất bị Thất Kiến Quốc ép xuống nông thôn. Sao kiếp này kết quả lại khác thế? Thôi, không có chuyện gì thì đừng ầm ĩ. Hai cô gái lớn thế này mà ở nhà chẳng biết nấu cơm, nuôi các cô có ích gì? Thất Kiến Quốc tuy miệng nói cả hai cô gái, nhưng mắt lại lườm Thất Thất. Thất Thất giả vờ không thấy, tựa vào khung cửa ngó trời. Thất Minh Nguyệt muốn trước mặt vợ chồng Thất Kiến Quốc xây dựng hình tượng ngoan ngoãn, nói: bố, để con đi nấu cơm, con làm ngay đây. Sẽ nhanh thôi. Vẫn là Minh Nguyệt hiểu chuyện. Thấy mọi người đều đi cả, anh ra bước đến trước mặt Thất Thất. Tôi sẽ chịu trách nhiệm với cậu. Báo cáo kết hôn cần xét duyệt. Kỳ nghỉ của tôi có hạn. Việc kết hôn phải nhanh lên. Kết hôn, anh sẽ đối tốt với tôi chứ? Dù tôi không thích cậu, nhưng tôi sẽ làm tròn trách nhiệm của một người chồng. Thời đại này rất khắt khe với phụ nữ. Một khi mất đi sự trong sạch, khó mà có được hạnh phúc. Dù sao đi nữa, cưới một người đàn ông xuất sắc thế này cũng không thiệt. Không cần lo vấn đề mẹ chồng nàng dâu. Cưới xong sẽ theo quân đội, có thể là một quân tẩu thành thơi. Được, vậy thì kết hôn đi. Lục Dã không nói gì thêm, quay về phòng mình. Thất Thất vừa định rời đi, âm thanh điện tử quen thuộc lại vang lên. Ting. Phát hiện Thất Minh Nguyệt sở hữu không gian lâm tuyền. Có muốn tước đoạt không? Hệ thống này đúng là siêu đỉnh. Còn có thể cướp ngón tay vàng của người khác nữa. Không gian là thứ tốt đấy nhé. Phải lấy bằng được. Chương trình tước đoạt không gian lâm tuyền đã khởi động. Thời gian dự kiến 24 tiếng. Vui lòng không rời khỏi chủ nhân không gian quá 500 mét. Tốt rồi, bữa tối không quá thịnh soạn, nhưng rất gọn gàng. Vợ chồng Thất Kiến Quốc chỉ lo gắp thức ăn cho Thất Minh Nguyệt, còn Thất Thất và anh Dã ngồi cùng bàn, như thể không tồn tại. Mấy anh thanh niên trí thức lại để nói chuyện với tôi. Nhà mình tình cảnh thế này. Thất Thất bĩu môi. Họ cố tình nói để cậu nghe đấy. Nhà họ Thất có 3 đứa con. Lục Dã 16 tuổi đã đi lính. Thất Minh Nguyệt sắp kết hôn. Cậu không đi thì ai đi? So với việc xuống nông thôn, Thất Thất cưới Lục Dã. Tôi có thể cưới Thất Thất, thì cậu ấy không cần xuống nông thôn. Anh Dã, kết hôn là chuyện lớn cả đời. Anh phải suy nghĩ kỹ. Tôi nghĩ kỹ rồi. Đây là lựa chọn tốt nhất hiện tại. Sau khi cưới, Thất Thất sẽ theo tôi vào quân đội. Trong quân đội xa lạ, không quen ai. Hay là để Thất Thất ở lại nhà đi. Bố, tụi con vừa cưới. Bố đã muốn tụi con xa nhau. Thất Thất, con phải thông cảm cho bố mẹ. Minh Nguyệt sắp lấy chồng. Bố mẹ đều phải đi làm. Con lại theo quân đội.
Việc nhà ai lo đây? Thất thất, con vừa mới về. Mẹ không nỡ để con đến quân đội chịu khổ. Cứ ở nhà, cả nhà còn có người chăm sóc. Ha ha, đây đâu phải thương tôi sợ khổ ở quân đội. Rõ ràng là nhà thiếu người giúp việc miễn phí. Hỗ trợ xây dựng biên cương là lý tưởng cao cả của thanh niên. Việc vẻ vang thế sao gọi là khổ? Dù sao tôi quyết rồi, phải theo quân đội. Tránh xa nhà này càng xa càng tốt. Thất thất, đừng chọc bố mẹ giận. Họ chỉ muốn tốt cho con. Vậy chị ở lại nhà đi. Dù sao chị cưới cũng gần đây. Tiện hơn tôi nhiều. Thất thất, thu lại mấy ý nghĩ nhỏ nhen đi. Muốn tôi ở lại nhà? Chẳng phải vì em nhớ Văn Kiệt sao? Mấy hôm nữa tụi chị cưới rồi. Em chẳng có cơ hội đâu. Thất Minh Nguyệt, đầu chị có vấn đề à? Nếu tôi nhớ anh ta, tôi sẽ la hét đòi theo quân đội sao? Phải ở lại đấu với chị đến cùng mới đúng. Ai biết em có phải muốn đánh Lạc Hướng không? Tôi làm ông nội chị. Hai người tốt nhất khóa chặt cả đời. Đừng đi hại người khác. Dù sao bố mẹ bảo em ở lại. Không nghe lời là bất hiếu đấy. Được, ở lại thì ở lại. Sau này tôi sẽ ngày ngày đến nhà chị chơi. Tìm chồng chị ôn chuyện cũ. Lúc này anh Dạ đứng cạnh mặt đen lại. Em dám? Tôi có gì không dám. Bố xem anh ấy kia. Thôi, cả hai nói ít đi, để cậu ấy theo quân đội. Lục Dã, sáng mai đi làm báo cáo kết hôn. Nhà họ khó khăn lắm mới leo được lên nhà giám đốc nhà máy. Thất Kiến Quốc thật sự sợ thất thất làm hỏng chuyện. Lục Dã mặt đen xì gật đầu đồng ý. Chuyện này xem như xong. Sau bữa tối, Thất Minh Nguyệt đi ra ngoài đưa đồ cho Thái Văn Kiệt. Thất thất cũng đẩy tay nói đi dạo một vòng. Không gian Lâm Tuyền không thể để vụt mất. Miêu Hồng cầu nhào đi rửa bát. Cả nhà càng chắc chắn cậu ấy vẫn chưa từ bỏ Thái Văn Kiệt. Mặt anh Dã hơi khó coi. Bước chân theo sau. Ba người trước sau ra khỏi nhà. Nhưng Thất Minh Nguyệt không đến nhà Thái Văn Kiệt, mà đi vào một lùm cây nhỏ. Lúc này Thái Văn Kiệt đã đợi đến sốt ruột. Minh Nguyệt, cuối cùng chị cũng đến. Nói rồi lao lên như chó thấy đồ ăn. Không lẽ nào? Kích thích thế này sao? Thất thất tiếc là không mang theo ít hạt dưa. Vội vàng trốn đi. Mắt sáng lấp lánh. Mặt anh Dã phía sau đã đen như than. Hai người lén lút đến khi trời gần tối. Thất Minh Nguyệt mới về nhà. Thất thất đi theo sau định về. Bỗng bị ai đó nắm cổ tay kéo mạnh. Á, cứu với. Khi cậu phản ứng lại, cậu đã bị người đàn ông đè lên cây lớn. Anh ta nhìn cậu đầy u ám. Lục Dã, sao anh lại ở đây? Ở khoảng cách gần thế này. Hơi thở nóng bỏng của Lục Dã phả thẳng vào mặt thất thất. Cậu không hiểu sao mà nóng bừng. Không khí bỗng trở nên kỳ lạ. Anh Dã cũng cảm thấy không ổn. Vội buông tay ra, quay mặt đi không nhìn cậu. Cậu vẫn còn đi với Thái Văn Kiệt à? Tim thất thất vẫn đập thình thịch. Đầu óc chậm nửa nhịp. Thấy cậu không nói, Lục Dã cau mày. Chúng ta sắp cưới rồi. Nếu cậu có ý gì khác, tôi không thích anh ta đâu. Nghe thế, anh Dã càng bực hơn. Không thích Thái Văn Kiệt, mà trước đây lại dây dưa thế. Chắc là thích nhà Thái Văn Kiệt có tiền. Anh Dã quay người về nhà. Thất thất thấy khó hiểu, thích cũng không được, không thích cũng không xong. Lòng đàn ông đúng là kim đáy biển. Thất thất theo Lục Dã về nhà, định nói chuyện rõ ràng với anh. Ai ngờ Lục Dã về là đóng cửa. Ầm một cái, cửa suýt đập vào mũi cậu. Chưa cười đã khó chịu. Bỗng cửa lại mở ra. Lục Dã đưa một phong bì cho thất thất. Giọng lạnh lùng, cậu cầm mà xài. Thất thất mở phong bì, mắt trợn to như chuông đồng. Tận 30 tờ tiền đen lớn. 300 đồng thời thập niên 70 đấy. Không nói gì đã đưa tiền. Cuộc hôn nhân này đáng cưới. Sáng hôm sau, Thất Kiến Quốc và Miêu Hồng đi làm. Lục Gia đến đơn vị gọi điện xin kết hôn.
Thất thất, hôm qua tôi nói không hay. Cậu đừng giận nhé. Đây là 1 đồng. Cậu ra ngoài mua ít đồ dùng cho đám cưới đi. Thất Minh Nguyệt tốt bụng thế sao? Hành động bất thường chắc có âm mưu. Cố ý đưa tiền chắc chắn để đuổi tôi đi. Con bé này định làm gì? Được thôi, thất thất bình tĩnh nhận tiền. Hợp tác ra khỏi nhà. Rồi lén lút quay lại. Thấy Thất Minh Nguyệt vào phòng Thất Kiến Quốc. Cô ta lục lọi dưới gầm giường và sau tủ quần áo. Ha ha ha, cô ta định vét sạch của cải nhà Thất Kiến Quốc à? Nếu Thất Kiến Quốc biết mình nuôi một đứa vô ơn thế này, không biết có tức đến thổ huyết không? Thất thất vừa ra đến cửa, thấy Lục Dã từ xa đi tới. Chiều nay chúng ta đi đăng ký nhé. Nhanh thế, không cần giấy tờ gì sao? Ngày mốt tôi phải về đơn vị. Cấp trên đặt cách phê duyệt. Giờ thì phiền rồi. Hôm nay không thể ra ngoài. Phải bám theo Thất Minh Nguyệt lấy không gian. Không gian chưa tới tay. Không thể để công cốc. Hay là mai đi? Được, vậy mai nhé. Hai người cùng vào sân. Anh Dã quay vào phòng thu dọn hành lý. Thất Minh Nguyệt thấy hai người về cùng nhau. Môi cong lên giễu cợt. Ôi, hai người tình cảm ghê nhỉ. Sao, chị ghen à? Tôi có gì mà ghen. Vân Kiệt là con trai duy nhất của giám đốc nhà máy. Nhà anh ấy có nhà, có xe. Nhà anh ấy có nhà, có xe. Cưới anh ấy, tôi có tiền tiêu không hết. Sống những ngày tháng sung sướng mãi không ngừng. Cần gì phải ghen với cậu. Ha ha, vậy chúc hai người 100 năm hạnh phúc nhé. Cảm ơn lời chúc của cậu. Tôi chắc chắn sẽ sống tốt hơn cậu. Hừ, vậy thì cứ chờ xem. Sau bữa trưa, Thất Minh Nguyệt ăn mặc lộng lẫy ra ngoài. Không thể ở yên trong nhà được sao? Thất phiền, dù phàn nàn là thế, vẫn phải lén lút đi theo. Quả nhiên không ngoài dự đoán, Thất Minh Nguyệt đi tìm Thái Văn Kiệt. Hai người lại cùng vào lùm cây nhỏ. Những ngày thế này đúng là không sống nổi. Tan tành đi, cái tên Thái Văn Kiệt đáng ghét. Đúng là khiến người ta phát điên. Sao vẫn chưa tới 24 tiếng vậy? Khi cậu đã hoàn toàn mất kiên nhẫn, âm thanh điện tử quen thuộc lại vang lên. Chương trình tước đoạt không gian Lâm Tuyền đã kết thúc đếm ngược. Vui lòng tự kiểm tra. EC cuối cùng cũng thành công. Thất thất lập tức bước vào không gian. Bên trong có một sân nhỏ kiểu nông thôn. Trong sân có một giếng cổ. Chắc hẳn đây là Lâm Tuyền mà hệ thống nói tới. Thất thất không chờ nổi, uống ngay một ngụm lớn. Nước rất tinh khiết. Uống vào miệng ngọt ngào mát lạnh. Cơ thể cũng cảm thấy ấm áp. Thoải mái vô cùng. Bên cạnh giếng là một vườn rau. Các loại rau củ của đang phát triển tươi tốt. Sau khi đi một vòng trong sân, thất thất bước vào trong nhà. Bên trong đầy ắp gạo, bột mì, dầu ăn, gà, vịt, cá, thì còn có đồ ăn vặt, nước uống và thực phẩm tiện lợi của hậu thế. Ha ha, phát tài rồi, phát tài rồi. Chúng lớn rồi. Ủa, mấy đồng tiền và phiếu này chắc là tài sản của Thất Kiến Quốc nhỉ? Thất Minh Nguyệt đúng là tàn nhẫn. Nhưng khi cô ta phát hiện không gian biến mất, mọi thứ cô ta làm chỉ là dọn sẵn cho người khác. Không biết có khóc đến chớt không? Minh Nguyệt, chị sao vậy? Đừng làm tôi sợ. Chị mau tỉnh lại đi. Thất Minh Nguyệt đột nhiên ngất xỉu, làm Thái Văn Kiệt hoảng sợ không nhẹ. Anh ta nhìn quanh, thấy không có ai, kéo quần lên, vội vàng chạy trốn. Khi thất thất thong thả về nhà, thấy Miêu Hồng ngồi trong sân khóc lóc thảm thiết. Rốt cuộc là ai làm chuyện này? Muốn ép cả nhà chúng tôi chết sao? Thấy thất thất về, Miêu Hồng gào lên, lao tới định đánh cậu. Có phải con lấy trộm tiền nhà không? Mau trả ra đây. Tôi đánh chết con nhỏ này. Bà là ai trong nhà này? Quan hệ thế nào? Chào đồng chí. Tôi tên Thất Thất, là con gái ruột của bà ấy. Chỉ là bà ấy và bố tôi đều thiên vị con nuôi. Chuyện này cả sân này ai cũng biết. Vậy nói xem, cả buổi chiều nay cậu làm gì? Cả chiều tôi không ở nhà. Tiền mất từ lúc nào? Hơn nữa, phòng đó chẳng phải luôn khóa sao? Từ khi về nhà, tôi chưa từng vào đó lần nào.
Làm sao biết họ giấu tiền ở đâu? Lúc này, viên cảnh sát chợt nghĩ ra, khóa cửa không có dấu hiệu bị cậy. Cửa sổ cũng được chốt từ bên trong. Người ngoài không thể vào. Căn phòng này có bao nhiêu chìa khóa? Ba chìa. Tôi và Kiến Quốc mỗi người một chìa. Minh Nguyệt cũng có một chìa. Minh Nguyệt là ai? Là con gái tôi. Hỏi con gái bà có chìa khóa ấy đi. Trộm cắp là phạm pháp đấy. Không thể nào, Minh Nguyệt sao có thể lấy tiền nhà? Lúc này, mẹ Thái Văn Kiệt đưa con gái nhà họ Thất về. Hôm nay tôi đến hủy hôn. Con gái nhà bà không đứng đắn. Nhà họ Thái chúng tôi không dám cưới. Sao lại nói thế? Con Minh Nguyệt nhà tôi luôn ngoan ngoãn hiểu chuyện. Sao có thể chứ? Bà tự nhìn bộ dạng cô ta đi. Thất Minh Nguyệt bị Tống Huệ đẩy ra trước mặt mọi người. Áo sơ mi bung 3 cúc. Dấu vết trên người nổi bật vô cùng. Mọi người trong sân hít một hơi lạnh. Trời ơi! Con bé này chắc bị ai làm hỏng rồi. Con phải nói sao? Mù cũng thấy được. Đi thôi, giờ có trò hay để xem rồi. Một mối hôn sự tốt đẹp cứ thế tiêu tan. Cho nên mới nói, con gái phải dạy dỗ tử tế. Đừng học mấy thứ không ra gì. Con cưng của tôi ơi, con bị làm sao thế này? Nói xong, chẳng để ý Tống Huệ còn ở đó. Kéo Thất Minh Nguyệt vào nhà. Cắt đứt ánh mắt của mọi người. Hết lời để nói rồi nhỉ? Hôn sự cứ thế hủy. Đừng đến quấy rầy nữa. Nếu không đừng trách tôi không khách sáo. Thất Kiến Quốc mất nửa ngày mới hoàn hồn. Nhưng trước mắt đã chẳng còn bóng dáng Tống Huệ. Ông ta tức giận xông vào nhà. Giơ tay cao nhưng cuối cùng không nỡ đánh. Thất Minh Nguyệt mà tự tát mình một cái. Tạo nghiệt rồi, trời ơi. Giờ biết làm sao đây? Hủy hôn rồi, Minh Nguyệt phải xuống nông thôn. Lúc này Thất Kiến Quốc mới nhớ ra chuyện này. Theo bản năng nhìn sang anh Dã. Cậu cưới Minh Nguyệt đi. Sao thế? Thất Minh Nguyệt mới là con ruột của ông à? Hồi đó ông cố ý đổi con chúng tôi đúng không? Để mẹ tôi nuôi con riêng cho ông. Cậu nói bậy gì thế? Minh Nguyệt từ nhỏ chưa từng chịu khổ. Sao có thể xuống nông thôn? Vậy tôi thì được à? Cậu vốn lớn lên ở nông thôn. Xuống nông thôn chẳng khác gì về nhà. Tôi làm vậy cũng vì tốt cho các con. Ha ha, Thất lời đôi co với ông ta. Người thiên vị đến mức này. Chẳng có lý lẽ gì để nói. Anh định làm thế nào? Bác, tôi đã làm báo cáo kết hôn. Người tôi cưới là Thất. Cậu cưới được Thất. Sao không cưới Minh Nguyệt? Chuyện này cứ thế quyết định. Nếu không, tôi sẽ không đưa sổ hộ khẩu cho đăng ký. Hôn nhân quân nhân không phải trò đùa. Phá hoại hôn nhân quân nhân là tội nặng. Phải đi tù đấy. Nghe nói phải đi tù. Thất Kiến Quốc lập tức sợ hãi. Sáng mai tôi sẽ cùng Thất đi đăng ký. Ngày mốt về đơn vị. Nhà thời này vốn không cách âm. Cộng thêm cửa lớn nhà họ Thất để mở. Hàng xóm trong sân xem hết màn kịch này. Mọi người nói xem, Thất Minh Nguyệt có phải con ruột Thất Kiến Quốc không? Tôi thấy đúng là thế. Mũi mắt cậu ta giống Thất Kiến Quốc như đúc. Đúng thế còn gì. Nếu không, sao bao năm không phát hiện bị đổi con? Quan hệ nam nữ lung tung thế này là phải vào tù. Mấy người đừng nói bậy. Ai nói bậy? Thất Kiến Quốc thiên vị Minh Nguyệt đến thế. Còn giúp con gái ruột cướp đàn ông của con nuôi. Nếu không có gì mờ ám ai tin? Tôi thì không tin đâu. Dù mọi người cố nói nhỏ, Thất Kiến Quốc vẫn nghe thấy. Ông ta đóng sầm cửa nhà, không ăn tối, về phòng luôn. Sáng hôm sau, anh Dã cầm sổ hộ khẩu cùng Thất đi đăng ký. Đám cưới sẽ tổ chức ở đơn vị. Sẽ không để cậu chịu thiệt. Không cần, tôi không quan tâm lắm. Hai người thuận lợi nhận được giấy đăng ký kết hôn. Giấy kết hôn thời này giống như giấy khen của học sinh tiểu học. Mà chỉ có một tờ thôi. Không ngờ kiếp trước chưa từng yêu. Mới xuyên qua 2 ngày đã hoàn thành việc lớn cả đời. Lục Dã thấy cậu không vui lắm. Nghĩ đến tiền trong phong bì, chẳng lẽ đưa ít quá?
Khi hai người về nhà, thấy trên bàn có giấy thông báo súng nông thôn và 100 đồng. Thông báo ghi rõ tên Thất Minh Nguyệt. Thấy tôi thế này, cậu đắc ý lắm đúng không? Cậu thế nào thì liên quan gì đến tôi? Tôi với cậu thân lắm à? Tôi sẽ không tha cho cậu. Thái Văn Kiệt, tên ngu ngốc, khi không gian của tôi biến mất, tôi ngất xỉu, hắn sợ hãi bỏ chạy. Hại dấu vết trên người tôi bị người khác thấy rõ. Hắn còn sợ ảnh hưởng danh tiếng. Quyết không thừa nhận. Người đàn ông trong lùm cây với tôi là hắn. Còn hủy hôn, hại tôi phải xuống nông thôn. Nhưng không sao, dù không còn không gian, với ký ức kiếp trước, xuống nông thôn, chỉ là đi đường vòng một chút thôi. Lúc này, vợ chồng Thất Kiến Quốc ngồi bên bàn, mặt mày ủ rũ, đang lo lắng vì chuyện Thất Minh Nguyệt xuống nông thôn. Sau bữa tối, vợ chồng Thất Kiến Quốc tất bật chuẩn bị đồ dùng trên đường cho Thất Minh Nguyệt. Bên đó mùa đông lạnh, áo bông, chân bông phải mang theo, nếu không sẽ khổ lắm. Đúng, quần áo mùa hè cũng không thể thiếu. Xuống nông thôn rồi, làm sao mua được quần áo đẹp thế này? Mang hết đi. Đường đi mất 3-4 ngày. Không thể để đói được. Lát nữa mẹ nướng thêm mấy cái bánh cho con. Nướng bánh gì? Sáng mai tôi đến nhà hàng Quốc Doanh, mua 20 cái bánh bao thịt lớn. Đủ cho con bé ăn cả đường. Tiền nhà mình, không biết bị tên khốn nào trộm mất. Nếu không còn cho con mang thêm tiền tiêu. Đúng là trộm gà không được còn mất nắm gạo. Sớm biết không gian sẽ biến mất. Tôi đã không trộm. Để anh Dã giúp con. Hai người cùng đi một chuyến tàu. Đến nơi, để cậu ấy đưa con tới chỗ. Con không cần động tay. Anh Dã, chỗ Minh Nguyệt xuống nông thôn. Thuộc binh đoàn dưới quyền đơn vị anh. Anh đưa con bé tới nơi. Bình thường chăm sóc nhiều một chút. Đừng để con bé chịu thiệt. Sau đó, anh Dã đưa Thất Thất về phòng. Cửa vừa đóng lại, anh Dã đột nhiên căng thẳng. So với sự thoải mái của Thất Thất, anh lại rất gượng gạo. Tay chân không biết để đâu. Đây là toàn bộ gia sản của tôi. Đưa hết cho cậu. Sau này lương của tôi cũng giao cậu quản. Đã cưới nhau thì cùng nhau sống tốt. Người đàn ông này đúng là thật thà. Trong túi không chỉ có hơn 1.600 đồng, còn có rất nhiều phiếu. Ngoài phiếu lương thực, dầu ăn thông thường, còn có phiếu vải, phiếu tam chuyển lưỡng hưởng nữa. Đưa hết cho tôi à? Anh không sợ tôi cuốn gói chạy mất sao? Cậu chạy đi đâu được? Cũng đúng, thời này không có giấy giới thiệu. Vé tàu cũng chẳng mua được. Chẳng có chỗ mà chạy thật. Sau này cứ sống tốt với nhau nhé. Anh Dã nhìn chằm chằm khuôn mặt nhỏ của cậu. Căn phòng nhỏ bỗng như thiếu oxy. Đầu óc toàn hình ảnh ngày hôm đó. Cô anh cũng đỏ bừng. Ngủ sớm đi. Mai còn phải dậy sớm bắt tàu. Khi dọn giường, Thất Thất bất ngờ phát hiện dưới gối anh Dã có một sợi dây đỏ. Kiểu thắt dây này sao lại giống hệt thói quen của tôi? Đừng động, của người yêu nhỏ của anh tặng à? Không phải, Thất Thất bỗng thấy lòng hơi nghẹn ngào. Lục Dã trong lòng có người khác. Ăn trong bát, còn nhìn trong nồi, Đàn ông đúng là cùng một loại. Thất Thất quyết định rút lại lời sống tốt với nhau. Tự nối đổ. Dựa người chạy, vẫn là tự dựa vào mình đáng tin nhất. Đầu óc nghĩ lung tung. Nhưng mí mắt ngày càng nặng, tôi có thể giải thích. Anh Dã đứng cạnh giường, nửa ngày mới thốt ra một câu. Trên giường chỉ còn tiếng thở đều đều của Thất Thất. Rõ ràng đã ngủ say, mai nói tiếp vậy. Sáng vừa tỉnh dậy, Thất Thất đã sốc trước cảnh tượng trước mắt. 3 bao tải rắn nặng 200 cân đầy ắp, cộng thêm 2 vali da. Lục Dã liếc nhìn, đồ vợ chồng Thất Kiến Quốc chuẩn bị cho Thất Minh Nguyệt. Rồi nhìn Thất Thất chỉ có một túi đeo chéo. Sắc mặt rõ ràng tối đi vài phần. Cả nhà không ai ăn sáng. Cứ thế xách theo bao lớn bao nhỏ ra khỏi nhà. Chẳng ai để ý Thất Thất đi cuối cùng. Dù tôi là người xuyên không, nhưng dù sao cũng là con gái ruột của họ. Thiên vị thì thiên vị,
Cũng không thể đối xử bất công thế này. Thất thất đi thẳng vào bếp, thu hết gạo, bột, dầu, nồi niêu xong chảo vào không gian. Lại vào các phòng khác, thu hết nội thất, đồ điện trong nhà. Sau một lượt vơ vét, nhà cửa lập tức sạch bong, hi hi. Sao chậm thế? Tôi đi vệ sinh chút mà. Vốn là một ngày tân hôn vui vẻ, lại bị sợi dây đỏ làm rối tung. Người anh ấy giấu trong lòng. Dù thất thất có độ lượng cũng thấy khó chịu. Suốt dọc đường, hai người không nói gì. Cả nhóm đi hơn nửa tiếng mới đến ga tàu. Lục Dã, tôi nói cho anh biết, hãy chăm sóc Minh Nguyệt thật tốt. Nếu con bé chịu thiệt thòi, tôi sẽ không tha cho anh. Nếu tôi nhớ không lầm, thất thất mới là con gái ruột của ông, đúng không? Sao thế, còn học cách cãi lại nữa à? Đơn vị dạy anh như vậy sao? Trên tàu hỏa, Thất Minh Nguyệt ngồi đối diện thất thất và Lục Dã, lấy bánh bao thịt ra ăn, đúng là Thất Kiến Quốc giữ lời. Thật sự mua cho cô ta 20 cái bánh bao thịt lớn. Nhưng cô ta biết rõ, Lục Dã và thất thất cũng chưa ăn sáng. Lục Dã còn giúp cô ta xách hành lý cả đoạn đường, mà chẳng có ý nhiều một cái. Đừng nghĩ tôi xuống nông thôn là hết đời. Tôi nhất định sẽ sống tốt hơn cậu. Cậu tự ti đến thế sao? Cứ phải so bì với tôi, có ý nghĩa gì? Hừ. Cậu là con ruột thì đã sao? Bố mẹ chẳng phải vẫn chỉ thương tôi. Những ai tôi không ưa, đừng hòng sống yên. Như Thái Văn Kiệt chẳng hạn. Thất thất lập tức vảnh tai. Nghe được mùi tin đồn. Cậu tố cáo nhà anh ta. Cậu nghĩ giám đốc Thái là người tốt sao? Tiền nhà họ, một nửa là tham ông. Của hối lộ mà có. Tôi đây là trừ hại cho dân. Nói hay lắm. Nếu không phải nhà họ Thái hủy hôn, còn làm xấu danh tiếng của cậu, cậu sẽ có lòng trừ hại cho dân sao? Làm tốt lắm. Cậu chẳng phải thích Thái Văn Kiệt sao? Nghe tin này, không phải nên lò sốt vào cho anh ta à? Khi Thất Minh Nguyệt nói câu này, còn cố ý liếc Lục Dã. Tính nóng của tôi không chịu nổi nữa. Cô nàng này rõ ràng muốn gây chuyện. Tôi không có mắt nhìn kém như cậu. Cậu thì bị người ta sờ khắp người rồi, đúng không? Thất thất, cậu còn dám nói bậy. Cậu có tin tôi kể hết chuyện trong lùm cây sau nhà máy thép không? Giọng thất thất tuy không lớn, nhưng đủ để mọi người xung quanh nghe thấy. Mọi người nhìn Thất Minh Nguyệt với ánh mắt sắc như dao. Thất thất, tôi không tha cho cậu đâu. Cứ việc tới đây, tôi không phải lớn lên bằng bị dọa. Kính thưa quý hành khách, tàu T-19 hướng Hán Thành sắp khởi hành. Tàu sắp chạy rồi. Không khí căng như dây đàn giữa hai người, bị tiếng loa phát thanh làm dịu đi. Thất Minh Nguyệt hậm hực ngồi lại chỗ, nhưng ánh mắt như dao nhìn chằm chằm thất thất. Thất thất, tôi sẽ không tha cho cậu. Những gì của cậu, tôi sẽ cướp hết. Kể cả Lục Dã và cả người đàn ông kiếp trước yêu thương cậu hết mực. Tôi sẽ đạp cậu xuống bùn, khiến cậu mãi mãi không ngóc đầu lên được. Thất Minh Nguyệt, sao lại thù địch với tôi lớn như vậy? Cô ta cướp thân phận của nguyên chủ, cướp tình thương của bố mẹ. Mọi thứ đều hơn nguyên chủ. Người nên thù địch phải là nguyên chủ mới đúng. Chẳng lẽ có chuyện gì tôi không biết? Không có ký ức của nguyên chủ. Thật phiền phức, còn cả ánh trăng sáng trong lòng Lục Dã. Nếu không ở nhà, chắc chắn ở đơn vị. Tôi phải cẩn thận trên đường này. Thất Minh Nguyệt ngoài khoe bánh bao thịt, cũng không làm gì quá đáng nữa. Đến Hán Thành đã là ngày thứ 4. Binh đoàn đón thanh niên trí thức bằng một chiếc máy kéo. Các đội sản xuất khác thì dùng xe bò. Mắt Thất Minh Nguyệt lại lộ vẻ đắc ý. Nhưng thấy cô ta mang theo bao nhiêu đồ. Mọi người nhìn cô ta với ánh mắt kỳ lạ. Nhìn là biết tiểu thư tư bản rồi. Đến để làm việc sao nổi? Ai biết được. Trang điểm lòe loẹt thế kia. Thất Minh Nguyệt không để ý ánh mắt mọi người. Mục đích cô ta đến đây rất rõ ràng. Chính là tìm người đàn ông đó và cưới anh ta. Làm thất thất khó chịu là cô ta vui. Dù sắc mặt Lục Dã không tốt, vẫn giúp cô ta chuyển đồ lên xe, rồi kéo thất thất đi. Anh Dã, anh không đưa tôi đến binh đoàn sao?
Binh đoàn có kỷ luật. Người ngoài không được tự do ra vào. Vậy tôi có thể đến thăm anh không? Không được. Thất Minh Nguyệt hít sâu mấy lần. Mới đây được cơn giận bùng lên. Anh sẽ gửi tiền cho tôi mỗi tháng chứ? Không, bố mẹ bảo anh chăm sóc tôi. Thất Minh Nguyệt, tôi không nợ cô. Tôi với cô không có quan hệ huyết thống, càng không có lý do chăm sóc cô. Bố mẹ vất vả nuôi cô khôn lớn. Cô muốn làm kẻ vô ơn sao? Họ nuôi tôi sẽ báo đáp họ. Cũng sẽ đối tốt với con gái họ. Những chuyện này chẳng liên quan gì đến cô. Chúng ta đi thôi, Đừ. Hừ, Lục Dã, cứ chờ xem. Tôi sẽ không để các người sống yên đâu. Phó doanh trưởng Lục bên này. Lục Dã nắm tay Thất Thất. Bước nhanh vài bước. Chào chị dâu, tôi là Lý Đại Cường. Chị cứ gọi tôi là Cường Tử. Chào Cường Tử, chị dâu mau lên xe. Được, phó doanh trưởng Lục. Nhà cưới của hai người đã dọn xong. Nhưng thời gian gấp quá. Chỉ xin được một căn nhà ngang. Nhà lầu tạm thời chưa có suất. Cứ ở nhà ngang trước. Đợi có cơ hội sẽ đổi. Không cần đổi, tôi thích nhà ngang. Nhà lầu thời này gọi là nhà ống. Một tầng có đến cả hai chục hộ. Nhà bếp và nhà vệ sinh dùng chung. Trong nhà nói to chút. Cả tòa nhà đều nghe thấy. Tôi là người có bí mật. Cần không gian riêng. Chẳng muốn chen vào chỗ đó. Chị dâu, chị thật tốt tình. Thất Thất mỉm cười ngại ngùng. Hơi xấu hổ. Sóc này hơn nửa tiếng mới đến khu quân đội. Lục Dã đưa Thất Thất đến cổng đăng ký. Thất Thất lấy từ túi đeo ra một nắm kẹo trái cây. Nhét cho mấy đồng chí gác cổng. Đến vội vàng. Không mang gì tốt. Mọi người ăn kẹo cho vui miệng. Cảm ơn chị dâu. Nhà phân cho Lục Dã nằm ở cuối khu. Ngay chân núi sau. Sân không lớn. Chỉ có 3 phòng. Bên trong trống trơn. Chẳng có gì. Nhưng được dọn rất sạch sẽ. Nghỉ một chút. Chúng ta đi mua đồ nội thất. Được. Lý Đại Cường đưa họ đến cổng sân rồi đi. Chẳng mấy chốc lại hớt hải chạy về. Phó doanh trưởng Lục. Chị dâu, tôi đến căng tin lấy cơm cho hai người. Ăn nhanh đi. Ngồi tàu 3-4 ngày. Chắc chưa được ăn bữa nào tử tế. Cảm ơn cậu, Cường Tử. Chị dâu, chị khách sáo quá. Phải nói rằng, tay nghề đầu bếp căng tin thật không tệ. Đặc biệt là thịt kho tàu. Thơm lừng, ngon miệng, béo mà không ngấy. Hai người nhanh chóng ăn xong cơm. Chuẩn bị ra ngoài mua đồ. Phó doanh trưởng Lục. Đoàn trưởng gọi anh đến ngay. Có nhiệm vụ khẩn cấp. Lục Dã nhìn Thất Thất. Mắt đầy áy náy. Anh đi nhanh đi. Đồ đạc tôi tự đi mua. Vậy được. Không hiểu gì thì hỏi chị Lý ở nhà trước. Chị ấy tốt bụng. Được, anh đi đi. Lục Dã nhìn Thất Thất lần cuối. Rồi lên xe của Lý Đại Cường. Thất Thất không thấy có gì. Tự đi mua đồ còn tốt hơn. Có thể sắp xếp nhà theo ý mình. Thật là một việc vui biết bao. Cô là vợ phó doanh trưởng Lục à? Một nữ đồng chí mặc quân phục ôm chặt lấy Thất Thất. Giọng điệu cao ngạo chào hỏi. Rất bất lịch sự nhìn cậu từ đầu đến chân. Đặc biệt là sợi dây đỏ trên bím tóc. Làm mắt Thất Thất nhói đau. Cô là vợ phó doanh trưởng Lục. Cô là ai? Tìm tôi có việc gì? Tôi là Lâm Tiểu Như ở đoàn văn công. Chiến hữu tốt của Lục Dã. Lâm Tiểu Như cố ý nhấn mạnh 3 chữ chiến hữu tốt. Cô ta nói nặng từng chữ. Vậy à, có thời gian đến nhà chơi nhé. Tôi phải đi mua đồ trang trí nhà mới. Không nói chuyện với cô nữa. Thất Thất cũng thế. Nhấn mạnh mấy chữ trang trí nhà mới. Ánh trăng sáng thì sao chứ? Đối với tôi, cô còn non lắm. Không để ý gương mặt mèo mó vì tức giận của Lâm Tiểu Như. Thất Thất ngân nga giai điệu, bước đi tự tin rời khỏi. Hệ thống phát hiện Lâm Tiểu Như có khí vận. Có muốn hệ thống tước đoạt không? Ồ, ánh trăng sáng nay ác thật đấy. Dám dựa vào việc mượn khí vận người khác để nâng cao bản thân. Nhìn là biết không phải người tốt.
Phải, nhất định phải tước đoạt hệ thống mượn vận này. Chương trình tước đoạt đã khởi động. Chủ nhân cần ngăn chặn 3 hành 6 mượn vận của Lâm Tiểu Như. Không giới hạn thời gian. Nói trắng ra là phá đám đúng không? Việc này tôi thích. Mất hệ thống mượn vận. Xem cô còn đấu với tôi thế nào. Cướp đàn ông của tôi. Hừ, tôi không cần cũng chẳng cho cô. À đúng rồi. Hệ thống, cướp hệ thống của cô ta. Chẳng phải tôi sẽ có 2 hệ thống sao? Vậy tôi nghe ai? Sẽ không có 2 hệ thống đâu. Lần đầu tiên, không gian linh tuyền của nhiệm vụ tước đoạt là phần thưởng cho người mới. Sau này, các hệ thống bị tước đoạt sẽ hóa thành năng lượng. Để nâng cấp hệ thống này. Hệ thống đã lợi hại thế này. Còn cần nâng cấp? Không có giới hạn. Thôi được, hệ thống thắng. Thất Thất vui vẻ đi hỏi thăm ở cổng. Mới biết muốn mua đồ phải lên thị trấn. Đi xe cũng mất hơn nửa tiếng. Xem ra phải mua một chiếc xe đạp. Nếu không, sau này chắc chạy mỏi chân mất. Chị dâu, đợi xe vận chuyển của đơn vị tới. Nhờ họ chở chị một đoạn, được không? Tất nhiên được. Tôi để ý giúp chị. Lát nữa xe tới, tôi sẽ giữ lại cho. Cảm ơn đồng chí nhiều lắm. Thất Thất lại lấy một nắm kẹo nhét cho anh ta. Chị dâu, không cần đâu. Nhiều quá rồi. Cho thì cứ cầm lấy. Tôi mới đến đây. Sau này chắc còn nhờ anh nhiều, chị dâu. Có việc gì cứ nói. Giúp được tôi nhất định giúp được. Tôi chắc chắn không khách sáo với anh. Hai người đang nói chuyện. Xe vận chuyển của đơn vị tới. Thất Thất thuận lợi đi nhờ xe. Đến cửa hàng bách hóa ở thị trấn. Đồng chí, tôi muốn mua nội thất. Chào đồng chí. Cần gì? Cô là quân tẩu mới đến đúng không? Đúng, hôm nay vừa tới. Trong nhà còn chưa có gì. Theo quân vinh quang lắm. Cần gì cứ nói với tôi. Cảm ơn đồng chí. Tôi cần mua nhiều thứ. Đồng chí ghi giúp tôi muốn một giường đôi. Một tủ quần áo lớn. Một bàn viết. Một tủ 5 ngăn. 2 giường gỗ. Một tủ bát. Một bàn ăn. 4 cái ghế. Thất Thất gần như liệt kê hết đồ dùng trong nhà. Gọi tên từng món. Đồng chí, ở đây có xe đạp. Đồng hồ và máy may không? Có, đều có. Nhưng cần phiếu. Vậy được, tính tiền đi. Tổng cộng bao nhiêu? Tổng cộng 928 đồng. Thất Thất sảng khoái trả tiền. Có thể giao đến khu quân đội không? Được, nhưng cô phải đợi một chút. Không sao, trước khi trời tối giao được là ổn. Vậy tôi về đợi. Về đi, hôm nay chắc chắn giao đến. Thất Thất đạp chiếc xe đạp mới mua. Thong dong về nhà. Chưa tới lúc trời tối. Buổi chiều, đồ đạc đã được giao đến. Chở đầy 3 xe bò. Người giao hàng thấy trong nhà chỉ có Thất Thất. Một chị nhiệt tình giúp cậu dỡ hàng và sắp xếp nội thất theo yêu cầu của cậu. Nhà phó doanh trưởng Lục. Chị chịu chi thật. Cái gì cũng mua đủ cả. Đúng thế. Nhìn kia, còn có cả máy may và xe đạp. Nhìn là biết phó doanh trưởng Lục thương chị. Chị đúng là người có phúc. Thất Thất cười tươi, chào hỏi từng người. Chia cho mỗi người một nắm kẹo. Nhà còn bề bộn, nên chưa mời các chị vào ngồi được. Đợi anh dã nhà tôi về, sẽ mời mọi người đến ăn cơm. Dễ thôi, sau này có việc gì cứ nói. Mọi người sống chung 1 tháng, đều giúp đỡ lẫn nhau. Vâng, chắc chắn sẽ làm phiền các chị. Ha ha ha. Tiễn các chị nhiệt tình đi. Thất Thất bắt đầu dọn dẹp nhà cửa. Dọn xong phòng ngủ, lại vội vàng vào bếp sắp xếp. Điều duy nhất khiến cậu đau đầu là cái nồi gang lớn. Chị dâu, tôi lấy cơm cho chị đây. Ăn nhanh đi. Cương tử, cảm ơn cậu nhiều lắm. Chị dâu, chị khách sáo với tôi làm gì? Phó doanh trưởng Lục không ở nhà. Mọi người sẽ giúp đỡ chị. Cương tử, cậu biết ai lắp được nồi gang không? Cái này à, tôi làm được. Chị dâu, chị ăn cơm trước đi. Tôi lát nữa sẽ làm xong, được chứ? Đợi anh dã về. Mọi người đến nhà tôi ăn cơm nhé. Cảm ơn chị dâu. Lý Đại Cường làm việc rất nhanh nhẹn. Chẳng mấy chốc đã xong. Chị dâu, hôm nay đừng dùng bếp lò.
Đợi mai khô hẳn rồi hãy dùng. Nếu không sẽ dễ nứt, được chứ? Tôi biết rồi cô. Anh Dã không ở nhà. Mà chị đã đi tán tỉnh người đàn ông khác. Không sợ bị bắt đi diễu phố sao cô? Anh Dã không ở nhà. Mà chị đã đi tán tỉnh người đàn ông khác. Không sợ bị bắt đi diễu phố sao? Cô nàng này muốn chết sao? Đồng chí Lâm, cô vừa nói gì vậy? Phó doanh trưởng Lục vừa vào cửa đã nhận nhiệm vụ khẩn cấp. Đoàn trưởng lệnh tôi đến xem bên này cần gì. Sao đến miệng cô lại thành bẩn thỉu như thế? Chị dâu hôm nay mới đến khu chúng ta. Cũng chẳng đắc tội gì với cô. Cô làm thế này là sao? Mau xin lỗi chị dâu. Nếu không, tôi sẽ đến trước mặt đoàn trưởng nói rõ chuyện này. Lý Đại Cường vốn đã có giọng to. Lần này hét lên, hàng xóm cả khu gia đình đều vây lại xem. Chuyện gì thế này? Người lên tiếng là chị Lý mà Lục Dã từng nhắc. Chồng chị ấy chính là đoàn trưởng mà Lý Đại Cường nói. Thất Thất đã gặp chị ấy. Biết chị ấy là ai. Thế là Thất Thất chớp mắt thật mạnh mấy cái. Làm mắt đỏ lên. Ép ra 2 giọt nước mắt long lanh trong hốc mắt. Trực trào ra. Chị Lý, em mới đến đây. Cũng không biết làm sao đắc tội với đồng chí Lâm này. Mà cô ấy đến tận cửa xúc phạm em. Các chị em quân tẩu xung quanh chưa từng thấy cô vợ nhỏ yếu đuối thế này bao giờ. Ai nấy đều trào dâng lòng thương cảm. Đừng sợ, chị sẽ bênh em. Đồng chí Lâm Tiểu Như, đồng chí Thất mời đến khu chưa được nửa ngày. Mà cô đã đến gây sự. Sao lại bắt nạt người ta thế? Khu chúng ta luôn giúp đỡ lẫn nhau. Hòa thuận vui vẻ. Không chấp nhận kiểu như cô. Mau xin lỗi đồng chí Thất. Lâm Tiểu Như cũng không ngốc. Thấy tình thế này, hôm nay chắc chắn không chiếm được lợi. Vội vàng nặn ra nụ cười. Ôi, tôi chỉ đùa thôi. Sao lại làm to chuyện thế? Ai lại lấy chuyện này ra đùa? Cô rõ ràng là bắt nạt người ta. Lý Đại Cường biết cô ta luôn thích anh Dã. Cho rằng cô ta vì anh Dã kết hôn. Mà cô dâu không phải cô ta nên mới đến gây chuyện. Lý Đại Cường đáng ghét. Nổi bật gì chứ? Cứ bám lấy chuyện còn con này không buông. Tôi bắt nạt cô ta thì đã sao? Cứ đợi đấy, sẽ có ngày cô biết tay. Đồng chí Lý, sao lại nổi giận lớn thế? Hôm nay là tôi sai. Tôi xin lỗi cô, được chưa? Cô xin lỗi chị dâu. Đến tận cửa người ta nói những lời khó nghe thế. Cô thấy đúng không? Xin lỗi, tôi vừa nãy thật sự chỉ đùa thôi. Cô không đến mức không chịu nổi một câu đùa chứ. Đã thấy mặt dày, nhưng chưa thấy ai dày hơn Thành Lũy. Chẳng ai lấy vấn đề tác phong ra đùa. Tội danh này mà thành thật, phải chịu hình phạt nặng. Đừng nói cô không biết, đồng chí Lâm. Phó doanh trưởng Lục đã kết hôn. Cô thu lại chút tâm tư đó đi. Phá hoại hôn nhân quân nhân là tội nặng. Miệng lưỡi Lý Đại Cường thật lợi hại. Nói chuyện còn mạnh hơn cả phân bón. Thất Thất cố nhịn mới không bật cười. Mặt Lâm Tiểu như bảng màu. Đổi màu liên tục. Đồng chí Lý Đại Cường, anh đã thích giúp người như thế. Sao không giúp tôi một việc nhỉ? Ai có khó khăn, tôi đều cố gắng giúp. Không đúng, cảm giác cô nàng này muốn gây chuyện. Phải ngăn cô ta lại. Cũng không phải việc lớn. Tôi chỉ là dạo này làm gì cũng không thuận. Cho tôi mượn chút vận may của anh đi. Có gì đâu. Đừng đồng ý. Hồi ở quê, tôi từng nghe người ta nói. Có những người mệnh bạc, chỉ sống được nhờ mượn vận may của người khác. Nếu anh đồng ý, tương đương ký khế ước với cô ta. Vận may đều cho cô ta. Anh sẽ gặp đại họa. Nặng thì mất mạng. Ha ha ha. Lời mê tín phong kiến mà cô cũng tin. Không sợ bị tố cáo sao? Cô làm mê tín phong kiến còn không sợ. Tôi sợ gì? Tôi là mê tín phong kiến hồi nào? Không là mê tín thì nói xem. Vận may này mượn thế nào? Đúng thế, vận may mượn thế nào? Cô nói đi. Chính là mê tín phong kiến. Mọi người chúng tôi đều làm chứng. Cô gái này, sao lòng dạ độc ác thế?
Đồng chí Lý Đại Cường làm gì chọc giận cô? Mà cô dùng cách âm độc thế để hại người. Cô đừng bắt nạt người quá đáng. Cô không đến nhà tôi còn chẳng biết cô là ai. Sao lại bắt nạt cô? Cô này không chỉ thích làm mấy chuyện mê tín lằng nhằng, còn vu khống người khác. Phẩm chất có vấn đề. Tôi không làm mê tín. Tôi chỉ đùa với đồng chí Lý Đại Cường thôi. Muốn chứng minh không làm mê tín cũng dễ. Cô giờ nói với đồng chí Lý Đại Cường rằng cô sẵn lòng cho anh ấy mượn hết vận may. Chúng tôi sẽ tin cô, đúng không? Đã là đùa thôi. Thì cô đồng ý đi. Đúng thế, chẳng phải chỉ là đùa sao? Sao lại không chơi nổi? Mọi người anh một câu, tôi một câu. Đẩy Lâm Tiểu Như vào thế kẹt. Tiền thoái lưỡng nan. Cô ta rõ hơn ai hết. Nếu hôm nay nói câu đó, chưa đến mai, cô ta sẽ chết ngay. Vì cô ta mệnh bạc bẩm sinh, nếu không có hệ thống mượn vận. Cô ta sống không qua 3 tuổi. Những năm qua, không ít người bị cô ta mượn vận. Đồng chí Thất đúng là có bản lĩnh. Giỏi kích động lòng người thế, khiến ai cũng đứng về phía cô. Hay là cô biết thuật mê hoặc gì đó? Lâm Tiểu Như vừa dứt lời, các chị em Quân Tẩu vô thức lùi lại một bước. Hầu hết các chị em này đều không học hành nhiều. Dù giờ không cho là mê tín phong kiến, nhưng trong lòng họ vẫn tin. Chỉ là vì tình thế, không nói ra miệng thôi. Thất Thất biết, hôm nay nếu xử lý không tốt chuyện này, cậu sẽ thành người ngoài lầy cả khu. Mọi người sẽ cô lập cậu. Mọi người đứng về phía tôi sao? Họ đứng về phía chính nghĩa. Hôm nay cô vô cớ đến khiêu khích, nói những lời quá đáng. Không nên xin lỗi sao? Cô là mê tín phong kiến, muốn cướp vận may của đồng chí Lý Đại Cường. Mọi người không nên chỉ trích cô sao? Các chị em đều là người phân biệt đúng sai. Sao đến miệng cô lại thành bị mê hoặc? Chẳng lẽ bao nhiêu chị em đều ngốc? Chỉ mình cô là sáng suốt. Tôi tin công đạo ở trong lòng. Các chị em càng sáng mắt sáng lòng, không bị cô vài câu dẫn vào hố. Thất Thất nói chính trực, đanh thép. Các chị em Quân Tẩu như được khai sáng, mới nhận ra họ bị Lâm Tiểu Như lừa. Lâm Tiểu Như, cô không chỉ miệng thối, tư tưởng cũng bẩn thỉu. Tôi đề nghị đến Đoàn Văn Công tố cáo, cho cô ta được giáo dục lại. Cô ta còn là mê tín phong kiến, phải xử lý. Còn định phá hoại hôn nhân quân nhân, ý đồ xấu xa. Các chị, tôi sai rồi. Tôi không nên nói bậy. Các chị tha thứ cho tôi lần này đi. Thôi, đừng ồn ào nữa, đồng chí Lâm. Cô chính thức xin lỗi đồng chí Thất. Hôm nay chuyện này bỏ qua. Sau này nói chuyện cẩn thận, đừng mở miệng là nói bừa. Coi chừng họa từ miệng mà ra. Đồng chí Thất, xin lỗi. Tôi không nên nói bậy. Xin cô tha thứ. Chị Lý thích tự quyết thế sao? Hay là có ẩn tình gì? Nhưng chị ấy đã lên tiếng, cũng không tiện làm chị mất mặt. Nể mặt chị. Tôi không so đo với cô, đi đi. Ngăn chặn lần đầu thành công. Còn lại 2 lần, Yesi. Mọi người giải tán đi. Đồng chí Thất còn chưa dọn dẹp xong. Đừng ở đây làm phiền nữa. Chị dâu, vậy tôi về trước nhé. Hôm nay cảm ơn chị. Không có gì, chị dâu, có việc gì cứ gọi tôi. Được, đồng chí Thất. Tôi có vài lời muốn nói với cô. Chị, vào nhà ngồi đi. Chị muốn nói chuyện về Lâm Tiểu Như đúng không? Cô đúng là thông minh. Tâm tư của tôi mà cô cũng đoán ra. Đâu có, chị muốn nói gì thì cứ nói. Tôi muốn nói với cô, Lâm Tiểu Như có ý với anh dã nhà cô. Cô phải để ý chút. Chỉ là có ý thôi sao? Em là anh già cũng thích cô ta. Hai người này đúng là đôi bên cùng chạy. Có sợi dây đỏ làm chứng. Chị yên tâm, anh dã nhà tôi thật thà.
Không làm chuyện đó đâu. Thế thì tốt. Tôi nghe nói Lâm Tiểu Như là cháu gái ruột của sư trưởng Lâm. Vậy sao? Chỗ dựa lớn thế à? Hèn gì kiêu ngạo thế? Đúng vậy, tôi cũng chỉ nghe nói. Cô biết là được, chị yên tâm. Tôi kín miệng lắm. Đây là đồ tôi mua ở thị trấn hôm nay. Chị mang về nấu canh nhé. Ôi, thế thì tôi không khách sáo đâu. Tối đó, Lục Dã không về. Sáng hôm sau, ăn sáng xong, Thất Thất bắt đầu nghĩ cách kiếm tiền. Tiền anh Dã đưa đã tiêu hết một nửa. Muốn duy trì mức sống hiện tại, phải có nguồn thu rõ ràng. Nhưng thời này, tìm việc làm cũng không dễ. Đồng chí Thất, chúng tôi lên nồi hải rau dại. Cô đi không? Chị, đợi tôi chút. Thất Thất tìm cái sọt mới mua, rồi đi cùng mấy chị quân tẩu lên núi. Chỗ chúng ta rau dại nhiều không? Không nhiều, nhà nào cũng hái. Dù có nhiều hơn cũng không đủ cho từng này người. Nói đến đây, sắc mặt mọi người không tốt lắm. Trong nhà chỉ có một người đàn ông kiếm tiền, mà nhà nào cũng phải nuôi mấy đứa con. Ngày tháng trôi qua, Túng Quân, cả nhóm vừa đến chân núi. Thấy một bóng đen, vút một cái lướt qua trước mắt. Thỏ, thật sự có thỏ. Thỏ thì có ích gì? Chỉ nhìn được thôi, chẳng ăn được miếng nào. Tôi biết làm bẫy đơn giản. Chúng ta thử xem. Biết đâu ăn được thỏ. Thật sao? Ừ. Mắt mọi người đều sáng lên. Thất Thất thấy niềm vui trong mắt mọi người. Thế là bắt đầu bận rộn làm bẫy. Vừa làm vừa giải thích cho mọi người. Chị Lý và mọi người học theo. Mỗi người làm 3 cái bẫy. Bắt thỏ quan trọng nhất là chọn vị trí đặt bẫy. Thất Thất vừa đi tới, vừa quan sát mặt đất. Những người khác hào hứng đi theo sau. Trong đầu toàn là cảnh tối nay ăn thỏ hầm. Chỗ này, sao lại chọn chỗ này? Thỏ một khi xác định đường nào an toàn, sẽ đi lại đường đó. Mọi người nhìn xem, phân thỏ ở đây rất tươi. Chứng tỏ chắc chắn có thỏ đi qua. Thì ra là vậy. Cô không nói, chúng tôi thật không biết. Đặt bẫy vài lần sẽ có kinh nghiệm. Mọi người ghi nhớ lời cậu, cũng tìm chỗ thích hợp gần đó để đặt bẫy. Thất Thất nhân cơ hội nhỏ một giọt nước linh tuyền vào bẫy. Khứu giác động vật rất nhạy. Hy vọng chúng bị thu hút đến, đặt xong bẫy. Thất Thất theo mọi người đi hái rau dại. Ngọn núi này rất lớn, nhưng không chịu nổi đông người trong đội. Rau dại ăn được ở ngoài ria ít ỏi vô cùng. Mọi người bận rộn nửa ngày chỉ hái được một ít lót đáy sọt. Thôi, có còn hơn không? Đủ nấu một bữa canh rau. Chúng ta vào trong chút đi. Rau dại ở đây bị hái hết rồi. Không được, trong núi có sói. Gặp thật thì chẳng ai sống nổi. Thôi, không đi nữa. Chúng ta đi xem bẫy thỏ đi. Được, nhắc đến thỏ, mọi người không kìm được chảy nước miếng. Đi một mạch qua. Bẫy của chị Lý và mọi người vẫn nằm yên đó. Chẳng thấy một cọng lông thỏ. Vừa nãy hy vọng bao nhiêu, giờ thất vọng bấy nhiêu. Thật là viển vông. Chúng ta làm sao bẫy được thỏ chứ? Không bẫy được thì thôi. Coi như đi chơi với đồng chí Thất vậy. Việc này nên để mấy ông chồng làm. Chúng ta không được. Dù miệng nói vậy, nhưng trong lòng mọi người đều không dễ chịu. Đi xem bẫy của tôi đi. Thất Thất dẫn đầu đi tới. Tinh thần mọi người rõ ràng không còn hăng hái như lúc đầu, nhưng vẫn đi theo. Trời ơi, thật sự có thỏ. Trời đất, thật sự có thỏ kìa. Trời ơi, vận may của đồng chí Thất đúng là nghịch thiên. 3 bẫy đều trúng. Lại còn múm mĩm to lớn. Trưa nay mọi người đừng nấu cơm. Đến nhà tôi ăn thỏ. Sao mà được? Cô khó khăn là mới bẫy được. Để lại ăn đi. Thời này, lương thực mỗi nhà đều định lượng. Hiếm ai mời khách ăn cơm. Vì ăn phần của người ta sẽ phải nhịn đói. Các chị đừng khách sáo với tôi. Coi như góp vui nhà mới, anh Dã cũng không ở nhà. Tôi ăn một mình cũng chẳng vui. Thôi, nhà còn đám nhóc đợi ăn.
Chúng ta xuống núi thôi. Thất thất rất quý mấy chị này. Họ đều có nguyên tắc. Không phải kiểu thấy người ta có thứ tốt là ganh tị. Cũng không phải loại thấy đồ ngon là sán vào. Về đến nhà, thất thất bắt đầu nhanh nhẹn xử lý thỏ. Cô vợ nhỏ này đúng là giỏi. Nhìn cách làm là biết không tầm thường. Người nói là cô Vương hàng xóm. Cô Vương là người tốt tính. Thấy thất thất từ sáng sớm đã lên núi. Muốn biết cậu mang gì về. Không ngờ vừa thò đầu ra đã thấy cậu lột da thỏ. Tôi lớn lên ở nông thôn. Từ nhỏ đã theo thợ săn trong làng chạy khắp núi. Tự nhiên học được chút ít. Nhìn cô trắng trẻo xinh xắn. Cứ tưởng là con gái thành phố. Nhà tôi ở Kinh Thành. Chỉ là tôi không sống cùng bố mẹ. Nghe thế là biết có chuyện. Cô Vương lập tức phành tai. Nhưng thất thất không nói tiếp. Bắt đầu xử lý 2 con thỏ còn lại. Nhìn 3 con thỏ múm mĩm. Cô Vương không nhịn được nuốt nước miếng mấy lần. Cô đúng là giỏi. Đàn ông chưa chắc đã bẫy được thỏ. Bác Mao nói rồi, phụ nữ chống được nửa bầu trời. Việc đàn ông làm được, chúng ta cũng chẳng kém. Cô đúng là biết nói. Chẳng mấy chốc, thịt thỏ vàng ruộm đã ra lò. Thất thất lấy từ không gian ra vài cái bát lớn. Đựng đầy món thỏ ăn lạnh vừa làm. Có 5 chị cùng lên núi với cậu. Cộng thêm nhà cô Vương hàng xóm chia một bát. Ai cũng không ganh tị. Cô Vương, ra đây chút. Thịt thỏ làm thơm thế. Lũ trẻ nhà tôi thèm đến khóc. Con đến cửa làm gì, hừ. Thỏ ăn lạnh tôi vừa làm. Mang cho cô nếm thử. Miệng cô Vương lập tức nở hoa. Cho tôi à? Tất nhiên rồi. Hàng xóm láng giềng. Đừng khách sáo bồi trao. Sau này có việc gì cứ nói. Cô nhất định giúp cháu. Cảm ơn cô Vương. Cháu còn phải qua nhà chị Lý. Cô về ăn cơm đi. Được, cảm ơn nhé. Thất thất đi từng nhà một vòng. Cười đến cứng cả mặt. Nói mãi họ mới chịu nhận. Về đến nhà, thấy Lục Dã vừa vào sân. Đi đâu thế? Đi đưa ít thịt thỏ cho chị Lý và mọi người. Thịt thỏ đâu ra? Thỏ. Sáng nay chị Lý dẫn tôi lên núi. May mắn bẫy được. Nói rồi, thất thất lại vào bếp bận rộn. Nhìn ngôi nhà mới tinh. Và cô vợ đang bận rộn trong bếp. Đây là nhà sao? Thật ấm áp, đừng đứng ngay đó. Rửa tay ăn cơm. Hai người ngồi đối diện. Bầu không khí bỗng hơi ngượng ngùng. Không ngờ cô nấu ăn ngon thế. Ngon thì anh ăn nhiều vào. Bữa cơm này ăn thật rôm rả. Một chậu lớn thỏ ăn lạnh bị 2 người quét sạch. Ăn xong, anh Dã chủ động rửa bát, dọn bếp. Thất thất cũng không cản. Đàn ông chủ động làm việc nhà là chuyện tốt. Không thể nuông chiều quá, anh Dã dọn xong. Thấy thất thất đạp máy may như gió. Đang may quần áo. Khuôn mặt nhỏ như của trứng mới bóc. Trắng sáng lấp lánh. Lông mi cong vuốt rung động lên xuống. Như đang nhảy múa. Ánh nắng qua cửa sổ chiếu lên má cậu. Khiến cậu trông có chút không thật. Lục Dã nhìn đến ngẩn ngơ. Thất thất làm việc rất nhanh. Chẳng mấy chốc đã may xong một cái quần. Thấy Lục Dã đứng đó nhìn chằm chằm. Má cậu hơi hồng. Sao thế? Mặt tôi dính gì à? Không, không có. Anh còn phải đến đội không? Nếu không thì nghỉ chút đi. Tôi còn, có việc. Nhìn bóng lưng Lục Dã vội vã chạy đi. Thất thất phì cười. Người đàn ông này đúng là thú vị. Chiều rảnh rỗi, thất thất lật đất trong sân. Lấy từ không gian ra các loại hạt giống rau để gieo. Còn tưới chút nước linh tuyền. Xong xuôi vườn rau. Lại đến giờ làm cơm tối. Một ngày trôi qua thật nhanh. Thỏ đã ăn hết. Thất thất làm một nồi lớn sườn chua ngọt. Tay nghề cậu chẳng kém đầu bếp khách sạn Quách Anh. Chỉ mùi thôi đã thơm ngát 10 dặm. Khi Lục Dã về, cơm nước đã dọn sẵn lên bàn. Anh vội rửa tay lấy bát đũa.
Hai người lại ngồi đối diện. Bầu không khí lần này tốt hơn buổi trưa nhiều. Cô còn biết săn thú. Học từ thợ săn ra ở làng. Biết săn cũng đừng vào sâu trong núi. Nguy hiểm, biết rồi. Cô vợ nhỏ ngoan ngoãn thế này đúng là báu vật. Không chỉ xinh đẹp, mà còn giỏi giang thế. Cơm nấu ngon, biết may quần áo, còn biết săn thú. Vừa vào cửa, anh đã thấy vườn rau trong sân được trồng xong. Cưới được cô vợ chăm chỉ thế này, thật là phúc mấy đời của anh. Thất Thất không biết, Lục Gia đã thay đổi cách nhìn về cậu. Cậu vẫn còn canh cánh chuyện dây đỏ. Tối tắm rửa, Thất Thất thấy rất bất tiện. Anh Dã không ở nhà, cậu còn vào không gian tắm. Anh ở nhà, cậu chẳng dám động vào không gian chút nào. Anh Dã, anh làm giúp tôi một phòng tắm được không? Được, cô định làm thế nào? Tìm một thùng dầu cũ, đặt trên nóc nhà, cắt một ống dẫn xuống. Cần thêm máy bơm nước. Để bơm nước lên, ngay còn nắng sẽ không cần đun nước. Tiết kiệm nhiều việc. Để tôi nghĩ cách. Có vẻ máy bơm nước khó tìm. Làm anh khó xử rồi. Không có máy bơm cũng được. Lắp một cái thang. Dùng rồng dọc. Đổ nước bằng tay cũng được. Được, tôi biết rồi. Dặn dò xong xuôi. Bầu không khí lại ngượng ngùng. Ngủ sớm đi. Cô vợ nhỏ dịu dàng đứng trước mặt. Lục Dã không dám nhìn thẳng. Sáng hôm sau tỉnh dậy, cậu bị tiếng động trong sân đánh thức. Người đàn ông này chẳng biết thương hoa tiếc ngọc gì cả. Quá đáng, quá đáng. Thất Thất chỉ bực tức trong lòng. Thò đầu ra cửa sổ nhìn. Trời đất, anh Gia đã làm xong phòng tắm cho cậu. Đang đổ nước vào thùng dầu. Hơn nữa, phòng tắm anh làm còn tốt hơn thiết kế của Thất Thất. Không cần đổ nước bằng tay, tiết kiệm sức nhiều. Đầu óc người đàn ông này đúng là thông minh. Còn biết suy một ra ba. Thất Thất vui vẻ. Pha mấy cốc nước đường mang ra. Mọi người vất vả rồi. Lại uống cốc nước nhé. Thấy cô vợ nhỏ yêu kiều, như bước ra từ tranh vẽ. Mắt các chiến sĩ đều thẳng đơ. Chẳng thấy cốc nước Thất Thất đưa. Uống nước. Cảm ơn chị dâu nhỏ. Trời ơi, còn là nước đường. Ngọt quá, chị dâu nhỏ tốt thật. Sao họ cứ phải thêm chữ nhỏ trước chị dâu? Làm nửa ngày rồi. Ở lại ăn trưa nhé. Thôi, thôi. Chị dâu nhỏ, đúng thế, bọn tôi về chị dâu nhỏ, chị đừng bận rộn. Xong ngay đây, bọn tôi đi liền. Thất Thất thấy mọi người giúp việc lớn thế. Không cảm ơn thì trong lòng không yên. Lính của anh nói với họ, nhà cũng chẳng có gì ngon, chỉ nấu mì thôi. Được ở lại ăn mì. Thử tay nghề chị dâu các cậu. Cảm ơn chị dâu nhỏ. Thất Thất lập tức vào bếp bận rộn. Mì nấu khác với bột làm bánh bao. Phải nhào cứng hơn. Mì làm ra mới dai ngon. Trong lúc để bột nghỉ, Thất Thất cắt một miếng thịt muối, thêm ít rau cần băm, hành tây và ớt, cho vào chảo xào thơm. Món tăm inh đã xong. Sợi mì trắng tinh dưới tăm inh thơm cay. Món mì này chỉ nhìn thôi đã khiến mọi người mê mẩn. Chưa nói đến mùi thơm bay khắp sân. Chị dâu nhỏ, đây là món mì ngon nhất tôi từng ăn. Anh Gia đúng là có phúc lớn. Cưới được chị dâu nhỏ tuyệt vời thế này. Chị dâu nhỏ, nghe nói chị còn biết săn thú. Xem ra khu nhà này chẳng có bí mật gì. Hôm qua vừa bẫy được vài con thỏ. Hôm nay đã chuyển đến tận đội. Chỉ là may mắn thôi. Đặt bẫy là bẫy được ngay. Anh Dã săn thú cũng siêu đỉnh. Một mình hạ được cả con lợn rừng. Sau này nhà các chị chắc không lo thiếu thịt. Ha ha, vậy mọi người thường xuyên qua ăn nhé. Thất Thất liếc anh Dã một cái đầy yêu kiều. Như thể khen ngợi, đúng là người đàn ông của tôi. Anh Dã vội cúi đầu húp mì. Nhưng khóe miệng không kìm được cong lên.
Cả đám người ăn như giò cuốn, quét sạch cả nồi mì lớn. Vẫn còn thòm thèm liếm môi. Chiều đội còn việc. Anh Dã giúp Thất Thất dọn sạch bếp, rồi cùng mọi người rời đi. Nhưng vừa đến cổng khu nhà, bị Lâm Tiểu Như chặn lại. Thấy Lâm Tiểu Như, mấy chiến sĩ lập tức chạy biến. Thật là, nhà Thất Thất cách cổng khu nhà một đoạn. Du thấy hai người đứng đó, nhưng không nghe được họ nói gì. Anh Dã quay lưng, không thấy biểu cảm. Nhưng vẻ mặt e thẹn của Lâm Tiểu Như lại mang chút oán trách, khiến Thất Thất tưởng tượng ra một vở kịch yêu mà không được. Trong lòng không khỏi tức giận, nhưng rồi cũng bình tâm lại. Thất Thất, chẳng phải cậu chỉ muốn thân xác anh ta sao? Trái tim đàn ông rẻ hơn cỏ. Cần thứ đó làm gì? Ai muốn cứ lấy. Nghĩ thông, Thất Thất nhẹ nhõm cả người. Tới xong vườn rau, lại vác cuốc ra sân sau. Đây là một mảnh đất hoang lớn. Cậu quyết định khai hoang mảnh đất này. Chị Lý nói giờ đang khuyến khích khai hoang. Ai khai hoang được đất, không chỉ được tự do trồng trọt, trồng tốt còn được thưởng tiền. Tôi có nước linh tuyền, chắc chắn sẽ được mùa lớn. Khi Thất Thất hì hục làm việc, Lâm Tiểu Như bước tới. Đúng là dân quê ra, chỉ biết làm mấy việc nặng nhọc này. Chẳng trách anh Dã không ưa cô. Cô thì cao quý ở đâu? Thất Thất thật không hiểu. Cô ta lấy đâu ra dũng khí đến trước mặt cậu khoe khoang. Ít nhất anh Dã yêu tôi. Trong lòng anh ấy chỉ có tôi. Nhưng người đăng ký kết hôn với anh ấy là tôi. Người tối nào cũng ngủ chung chăn với anh ấy cũng là tôi. Cô có gì mà đắc ý? Hôm nay tôi không đến để cãi nhau với cô. Vậy sao? Chẳng nhìn ra. Nếu hai người đã kết hôn, tôi cũng không muốn làm kẻ thứ ba phá hoại. Vậy tôi phải cảm ơn cô à? Muốn cảm ơn thì thể hiện chút thành ý đi. Người này suy nghĩ kiểu gì thế? Hóa ra không phải đến khoe khoang, mà đến để thương lượng. Thú vị đây. Cô có gì muốn nói thì nói thẳng đi. Quan hệ giữa tôi, cô và anh Dã, nếu tôi không chủ động rút lui, sớm muộn anh ấy cũng sẽ ly hôn với cô. Rồi sao? Chỉ cần cô đồng ý giúp tôi một việc, tôi sẽ tác thành cho hai người. Từ nay không gặp lại nữa. Anh Dã, cô ta chắc chắn chẳng có ý tốt. Việc gì cũng không khó. Cô chắc chắn làm được. Cô không định mượn vận may của tôi đấy chứ? Dùng toàn bộ vận may của cô để đổi lấy đời đời kiếp kiếp bên anh Dã. Không đáng sao? Cô chắc chắn sẽ đồng ý, đúng không? Nụ cười của Lâm Tiểu Như không giấu nổi. Cô ta chắc mẩm Thất Thất sẽ đồng ý. Dù gì mượn vận may chỉ là lời nói, chắc chắn không quan trọng bằng anh Dã. Tôi đang lo không biết ngăn Lâm Tiểu Như mượn vận thế nào, thì cô ta tự chui đầu vào. Cô nàng này đúng là tốt bụng. Tôi không đồng ý. Cô không muốn sống tốt với anh Dã sao? Tôi sống với anh Dã thế nào liên quan gì đến cô? Tôi đã cho cô cơ hội. Cô không trân trọng. Đừng hối hận. Cô mà khiến tôi hối hận được sao? Cô nghĩ nhiều rồi. Cô đúng là không thấy quan tài không đổ lệ. Cứ đợi anh Dã ly hôn với cô đi. Lâm Tiểu Như tức giận dậm chân, quay người bỏ đi. Nếu cô có bản lĩnh khiến anh Dã ly hôn với tôi, con phải chạy đến đây diễn trò sao? Lâm Tiểu Như suýt ngã, vội vã bước đi, hối hả chạy trốn. Lần thứ hai ngăn cản thành công. Còn một lần nữa, Easy. Làm tốt lắm. Du tiến gần hơn đến chiến thắng. Nhưng lời của Lâm Tiểu Như vẫn khiến Thất Thất khó chịu. Nếu không có lần bất ngờ giữa cậu và anh Dã, có lẽ hai người kia thật sự đã thành đôi. Đợi cướp được hệ thống của Lâm Tiểu Như, không có vận may hỗ trợ, quan hệ với anh Dã có lẽ cũng dần phai nhạt. Xem ai cười đến cuối cùng. Nhưng điều khiến Thất Thất buồn hơn là ngay trước mắt, nhìn mình cả chiều mệt nhọc chỉ đào được một góc đất. Dù đã có nước linh tuyển hỗ trợ, trước mắt là hàng chục mẫu đất.
Chỉ mình cậu. Đến năm khỉ thắng ngựa cũng không khai hoang nổi. Cô làm gì thế? Anh Dã không biết đứng sau cậu từ bao giờ. Lúc này Thất Thất thật không muốn để ý anh. Anh không thấy tôi đang khai hoang sao? Chỉ mình cô. Mảnh đất lớn thế này, làm đến bao giờ? Cho nên, tôi đang nghĩ, giá mà có máy kéo thì tốt. Cô đúng là dám mơ. Lương của tôi đủ nuôi cô. Không cần chịu khổ thế này. Tôi đâu vì mình. Anh không biết sao? Khu nhà chúng ta nhìn thì hào nhoáng, nhưng đa số mọi người trong nhà đều không no. Tôi khai hoang để trồng rau chia cho mọi người. Tôi định trồng ngô, khoai tây, khoai lang, vừa năng suất cao vừa no bụng. Mọi người sẽ không phải đói nữa. Đây là đất tập thể, có thể huy động mọi người cùng làm. Tôi hỏi chị Lý rồi. Trước đây đội đã vận động, nhưng mọi người lo đất hoang không trồng được. Chẳng ai muốn làm. Cô biết thế, mà vẫn muốn làm, không khai hoang, mảnh đất này mãi là đất hoang. Dù kết quả thế nào, trồng vài năm chẳng phải thành đất tốt sao? Cô nói có lý, nhưng chỉ mình cô thì không được. Gần đây có trạm máy nông nghiệp không? Mua máy kéo cần chỉ tiêu. Có tiền cũng không mua được. Cô đừng nghĩ nữa. Ai bảo mua? Tôi đang nghĩ, trạm máy chắc có máy kéo cũ bị thải lại. Chúng ta tìm linh kiện, tự lắp một cái chẳng phải được sao? Nói thì dễ, nếu có máy tái sử dụng. Trạm máy đã tự sửa rồi. Máy thải loại chắc chắn không dùng được. Chưa chắc. Trước đây mấy ông trong đội tôi đã lắp được một máy kéo từ kho phế liệu trạm máy. Dù nhìn không đẹp, nhưng làm việc thì siêu đỉnh. Về nhà ăn cơm trước. Trời sắp tối rồi. Thái độ của anh Dã rõ ràng không coi lời tôi ra gì. Nếu là Lâm Tiểu Như nói, chắc anh ấy đã chạy đi làm ngay đêm nay. Nhanh chân nhanh tay, làm việc nhiệt tình. Thất Thất càng nghĩ càng muốn bỏ rơi anh Dã. Bước nhanh về nhà tắm trước. Tay anh Dã bị hất ra. Trong lòng bỗng trống rỗng. Dù không biết tại sao, nhưng anh biết Thất Thất thật sự giận rồi. Vội bước nhanh đuổi theo. Nhưng Thất Thất đã vào phòng tắm. Anh Dã đành vào bếp nấu cơm trước. Trong bếp đầy đủ gạo, dầu, mọi thứ. Đặc biệt là gạo, long lanh óng ánh. Nhìn còn tốt hơn gạo đặc cung. Nguyên liệu tốt thế này, cửa hàng chắc chắn không có. Chẳng lẽ cậu ấy đi chợ đen? Mạo hiểm thế, với thân hình nhỏ bé đó, nếu gặp chuyện gì, chẳng có sức chống cự. Thất Thất tắm xong bước ra, thấy anh Dã đã nấu cơm xong. Anh cũng biết nấu cơm. Tôi học nấu từ năm 6 tuổi. Xem ra ông Thất Kiến Quốc chẳng đối xử tốt với anh. Đừng nói thế. Ông ấy là bố cô. Ông ấy coi tôi là con gái sao? Thôi chuyện này, ăn cơm đi. Bận rộn cả chiều. Thất Thất thật sự đói. Cơm anh Dã nấu rất ngon. Cháo gạo thơm lừng, bánh trứng mềm dai. Chỉ khoai tây xào chua cay hơi kém. Anh này tiết dầu, hơi nhạt một chút, nhưng tổng thể thì khá tốt. Thất Thất ăn rất hài lòng. Vì anh Dã đã nấu cơm, bởi vì anh Dã đã nấu cơm, Thất Thất chủ động đi rửa bát. Anh Dã đi theo sau. Muốn nói lại thôi, có gì thì nói đi. Đàn ông con trai mà cứ ấp anh ấp úng làm gì? Mấy gạo đó cô mua ở đâu? Lộ rồi, đương nhiên là mua ở cửa hàng. Thất Thất nói dối không hay đâu. Tôi không nói dối. Gạo nhà chúng ta tốt ngang gạo đặc cung. Cửa hàng không bán đâu. Cô đi chợ đen à? Hóa ra anh Dã nghi tôi đi chợ đen. Tôi không đi. Thất Thất kéo từ bên bếp ra một cái máy nhỏ. Tôi chỉ xử lý lại sau khi mua về. Đây là gì? Anh có thể gọi nó là máy đánh bóng. Gạo mua từ cửa hàng, cho vào đây xử lý, sẽ thành loại gạo chúng ta ăn. Cái máy này do cô nghĩ ra, chứ còn ai? Thật ra kiếp trước Thất Thất là viện sĩ viện nông nghiệp, chuyên nghiên cứu máy móc nông nghiệp. Nếu không sợ lộ thân phận, cậu thật muốn làm ra máy cày sâu.
máy bừa đất, máy nghiền đá, đủ cả. Để khỏi phải mệt nhọc khai hoang. Để chứng kiến sự thần kỳ của cái máy này, anh Dã lấy một nắm gạo thô. Quả nhiên, nắm gạo thô bình thường lập tức biến thành gạo đặc cung. Mắt anh Dã lấp lánh. Lúc này anh mới nhận ra, Thất Thất nói lắp máy kéo không phải đùa. Cậu thật sự làm được. Nâng mặt Thất Thất lên, hôn mạnh 2 cái. Vợ ơi, em đúng là quá giỏi. Một tập không xem đủ. Video game trên trang chủ còn mấy tập nữa nhé.